xây được ngôi nhà và trang trại này. Vậy mà mẹ bán lúc nào không nói cho vợ chồng mình biết. Mình cảm thấy cũng rất là buồn và bất ngờ. Mẹ không nói chuyện này cho mình biết thì cũng không sao, nhưng đáng lẽ ra mẹ cũng phải nói cho anh Sung biết chứ. Bây giờ anh Sung lại đi nghĩa vụ tiếp rồi, mình biết phải làm sao đây. Đúng là cuộc đời không phải biết trước chuyện gì sẽ xảy ra, trong khi mình cũng đã tuyệt đối tin tưởng mẹ. Mình cũng không hiểu sao mẹ lại làm như vậy với vợ chồng mình nữa. Những ngày tháng vui vẻ cũng chẳng được bao lâu. Bây giờ mình cũng đành chấp nhận vậy. Mình cũng phải đi cho lợn gà ăn đã. Mình cũng đang cố gắng nuôi đàn lợn này cho lớn rồi bán. Bây giờ mình bán mình đất mình đi rồi, trong khi đàn lợn của mình vẫn chưa kịp lớn để xuất chuồng. Có lẽ mình cũng phải bán đàn lợn này đi thôi. Đàn gà của mình chắc chúng cũng đã quen chuồng rồi, nhưng chắc hay ra ngoài vườn không để linh tinh nữa đâu. Mình sẽ bán ra.
cũng sẽ không thể bán nữa. Vườn ngô của mình cũng đã ra bắp rồi. Nhìn bắp nào cũng rất đều và đẹp. Chỉ tiếc mà bây giờ mọi thứ đang ổn định thì mình lại phải rời đi. Bác ngồi ở đây lâu chưa? Tôi ra đây được 1 lít rồi ông ạ. Ông ạ, tôi có chuyện muốn bàn bạc với ông. Cái chuyện gì vậy bà? Thế ông nhớ ngày xưa mà miếng đất ở trong miền Nam á, thì tôi cũng bán miếng ấy để tôi gửi cho cháu trai nó cầm tiền giúp tôi ông. Có nhớ bà. Số tiền của cháu trai tôi nó cầm, tôi cũng bảo cháu nó đi rồi. Thì bây giờ chúng ta muốn mua một miếng đất khác ở trong đó, chúng ta ở. Bà nghĩ như vậy cũng đúng không? Thì ở với cháu trai của bà thì cũng không được thoải mái. Vâng, tôi cũng biết là ông là với cháu trai tôi thì lúc này là về đi lại cũng không thoải mái thật. Thế thì bây giờ bà định mua đất ở đâu? Ý tôi là muốn mua lại miếng đất ở trong quê miền Nam ạ, của mình để mà về để ở trong đấy ông ạ, để gần anh em họ hàng. Vậy à? Vâng. Bà nói như vậy thì tôi cũng thấy hợp lý.
bởi vì là cũng lâu rồi tôi cũng chưa về trong đó. Vâng. Vậy ngày mai để tôi đặt vé tàu để chúng ta sẽ quay trở về trong miền Nam, về quê nội ông. Vậy à bà? Dạ. Thế thì chiều nay hoặc là chiều nay tôi sẽ vào tôi chào tạm biệt vợ chồng Duyên. Bây giờ Trung nó cũng đang nghỉ phép ở nhà thì nó cũng có nhà thì tôi chào tạm biệt cả vợ chồng nhà nó. Vâng, thế thì ông hôm nay ông vào đi ông ạ. Ông để tôi đi vào trong đó cùng với ông được không? Thôi bạn, bây giờ thì bà có vào đó thì vợ chồng Nhiều Duyên nó cũng chưa thể tha thứ được cho bà đâu. Thì bây giờ bà cứ ở nhà đi, một mình tôi vào cũng được. Vâng, thế cũng được. Thôi, thế ông cũng chuẩn bị mà vào trong chỗ con Duyên đi. Thì bà cứ ở nhà đi, tôi sẽ vào trong chỗ đó. Bà ở nhà lo công việc ở nhà đi nhé. Mà cho tôi gửi lời chào vợ chồng con Duyên nhé. Bà ở nhà. Mà bây giờ hai vợ chồng mình vào trong đó mua một đất nhỏ để mà ở trong đó là hợp lý nhất. Cái ngôi nhà này đã bị bỏ hoang lâu rồi, không có người ở. Không biết chủ của ngôi nhà này là ai nhỉ? Để mình tìm hỏi. Mình thấy ngôi nhà này cũng rộng và thoáng, lại còn được xây bằng tường gạch chắc chắn và kiên cố như thế này nữa. Nếu được ở chỗ này thì cũng rất tốt. Mình không biết chủ của ngôi nhà này là ai nhỉ? Mình cũng đi qua ở đây nhiều lần rồi nhưng không gặp. Có lẽ mình phải đi xem thêm một vài chỗ khác nữa. Duyên à? Con chào bố. Con đi đâu ấy? Con lên phía trên này có chút việc bố ạ. Vậy à? Thế bố đang đến nhà con ạ? Bố đang đến nhà con để mà chào tạm biệt vợ chồng nhà con. Rồi bố lại về quê. Thế Sung bây giờ có ở nhà không con? Anh Sung anh ấy đi tới đơn vị từ hôm qua rồi bố ạ. Vậy à? Vâng. Bố nói với con là bố về quê. Thế bố vẫn đang ở ngoài thị trấn đó. Bố định đi đâu nữa ạ? Mà bố tưởng là ngày mai Sung mới đi mà. Sao Sung lại đã đi rồi?
Thì 10 ngày nghỉ phép của anh ấy cũng đã trôi qua rồi mà bố. Chắc là bố nhớ nhầm thôi ạ. Khả năng là bố cũng nhớ nhầm thật. Vâng. Bố bảo về quê ở miền Nam, nhưng mà nhà và đất ở miền Nam của bố cũng đã bị bán rồi. Thì bố về đó thì bố sẽ ở đâu ạ? Bố và bà ấy cũng đã bàn bạc với nhau là về trong đó để mua một mảnh đất nhỏ để mà vợ chồng sinh sống với nhau ở trong đó. Vâng. Bây giờ mà nói đến chuyện mua đất để làm nhà và sinh sống cũng không phải là chuyện nhỏ đâu bố ạ. Thì bố đã có đủ tiền để mua đất chưa ạ? Tiền thì cái số tiền mà trước kia bà ấy bán mảnh đất của bố thì bà cho cháu trai bà mượn, thì bây giờ cháu trai bà không dùng tới nữa, cháu trai bà ấy trả lại, thì bây giờ bố và bà ấy cũng bàn nhau về trong đó để mua một mảnh đất. Nhưng liệu có đủ tiền để mua không bố? Cũng đủ mà. Bố cũng quê mua một mảnh đất của người thân mà từ khi bố gặp con bây giờ thì bố sao nhìn mặt để mặt con buồn rồi. Thì hiện tại bây giờ con cũng đang gặp một số chuyện cũng không vui và cũng không tốt bố ạ. Có chuyện gì vậy? Con có thể nói cho bố biết được không? Mọi chuyện thì cũng dài lắm bố ạ. Con nói ở đây cũng không tiện. Con mời bố về nhà con, rồi con mời bố uống nước, rồi con sẽ nói rõ hết mọi chuyện cho bố nghe ạ. Thế cũng được. Hay là Trung trở lại đơn vị khiến cho con buồn? Không phải vì chuyện đó đâu bố ạ. Là một chuyện khác ạ. Bố vào trong nhà đi ạ. Bố ngồi đây đi ạ, để con mở cửa. Không biết là Duyên nó có chuyện gì mà mặt nó buồn thế nhỉ? Hay là nó vẫn còn mặc cảm với vợ mình? Bây giờ mà mình về trong miền Nam mình sinh sống cùng với bà ấy, mà con Duyên ở đây với một mình nó, thì một mình nó bao nhiêu là việc, mà khi cần giúp đỡ thì mình lại không giúp đỡ được cho nó. Trong khi đó thì nó nhiều việc, con nó lại phải đi học, chồng đi vắng, thì mình cũng không thể giúp được nó, thì không biết làm thế nào đây. Hôm nay con có đi thu hoạch không? Hôm nay con không bố ạ. Bố cũng đi đường xa rồi. Con mời bố uống cốc nước cho đỡ mệt ạ. Duyên à, thế con nói với bố là con đang có chuyện buồn, thì chuyện gì vậy? Con cũng không giấu gì bố. Bây giờ con cũng đang đi tìm chỗ ở mới bố ạ. Sao lại vậy? Tại vì hiện tại ngôi nhà này và cả cái khu trang trại này mẹ chồng con cũng đã bán cho người khác rồi bố ạ. Bây giờ chủ của mảnh đất này cũng không phải là của vợ chồng con nữa, và cũng không phải là của mẹ chồng con nữa đâu ạ. Sao lại như vậy? Thế mẹ chồng con bán cái mảnh đất này thì cũng không để lại một ít nào cho vợ chồng con ở? Dạ không ạ. Mẹ chồng con cũng bán hết rồi bố ạ. Mẹ của chồng con bán thì cũng có nói gì với vợ chồng con không? Hai vợ chồng con cũng không hề biết chuyện này đâu bố ạ. Cũng là tình cờ
Có hôm trước con ra ngoài thị trấn, ra nhà con ở đó thì gặp cái người trước đó thuê nhà con, thì chị ấy mới nói cho con biết hết mọi chuyện. Con cũng có gọi điện cho mẹ chồng con để hỏi nhưng không hề liên lạc được ạ. Vậy à? Mà vợ chồng con thì vẫn còn một ngôi nhà nữa ở ngoài thị trấn, con về đó mà ở không? Ngôi nhà đó thì cũng bị mẹ chồng con thế chấp để vay tiền rồi bố ạ. Vậy à? Là còn chuyện đó nữa à? Mà mẹ chồng con làm gì mà phải bán hết đất như vậy? Con cũng không biết được ạ. Con cũng chỉ nghe nói là mẹ chồng con cần một số tiền lớn để làm ăn và kinh doanh, nên phải bán đất và thế chấp nhà để có tiền làm ăn thôi ạ. Vậy à? Vâng. Mẹ chồng con làm chuyện lớn như thế này, mà tại sao bà ấy lại không nói chuyện với vợ chồng con nói nào gì? Chuyện này con cũng không biết được. Con cũng có gọi điện rồi nhưng không gọi điện được để hỏi bố ạ. Vậy thì bây giờ cái người chủ đất này thì con có biết không? Con biết bố ạ. Chị ấy bây giờ cũng đang ở nhà con ở ngoài thị trấn ấy. Thế bây giờ mảnh đất này thì mẹ chồng con đã bán rồi, mà hiện giờ thì con có phải chuyển đi ngay không? Bây giờ thì con cũng chưa phải chuyển đi luôn đâu bố ạ. Hôm trước con cũng đã nói với chủ đất mới là cứ để cho con ở đây thêm một thời gian nữa để con còn thu xếp và đi tìm chỗ ở mới. Khi nào tìm được chỗ ở mới thì con sẽ chuyển đi ạ. Nói là con đi tìm một mảnh đất mua để mà ở, thì con đã tìm được chưa? Con vẫn chưa tìm được đâu bố ạ. Bởi vì hiện tại vợ chồng con cũng chỉ tiết kiệm được một chút tiền cùng với cả hơn 70 triệu hôm trước vợ của bố đưa cho con thôi. Số tiền đó sẽ không đủ mua đất đâu ạ. Đây là người của chị chủ đất, chắc là chị ấy đưa người lên đây để cắt cây bố ạ. Hôm nay ạ? Vâng, từ hôm mà mẹ chồng con bán đất lại cho chị ấy thì người của chị ấy cũng vào đây liên tục. Vậy. Vâng ạ. Thế chẳng lẽ chuyện này Trung lại không hề biết một chút nào hay sao? Anh Sung không biết đâu bố ạ. Nếu anh Sung biết, anh Sung cũng đã nói cho con nghe rồi. Nhưng chắc chắn là anh ấy không biết đâu. Thôi bây giờ như thế này thì con đi đâu thì con cũng phải cẩn thận, con đi đâu đóng khóa cửa vào. Bây giờ nắm người ra người vào. Vâng ạ. Bây giờ mẹ chồng con bán cái mảnh đất đấy đi, thì tất cả những cái cây mà con trồng thì họ có để cho con hoạch cho con. Chuyện này thì con cũng không biết được. Nếu họ cho thu hoạch thì tốt, còn nếu họ không cho thu hoạch nữa thì cũng đành phải chịu thôi ạ. Hay là bây giờ thì bố mẹ cũng đang có tiền, một số tiền cháu trai của bà ấy cũng trả lại cho bố đấy, thì bây giờ con cứ lấy mà con mua lại mảnh đất này đi. Con nghĩ chắc là con cũng không cần đến số tiền đó đâu bố ạ. Bởi vì con cũng không muốn liên quan nhiều, nhất là về tiền bạc và đất đai đối với vợ của bố đâu ạ. Bố cũng biết rằng là trước kia những việc mà bà ấy gây ra đối với con thì con cũng không thể tha thứ được. Nhưng mà bây giờ trước cái hoàn cảnh khó khăn của con thì bố cũng muốn giúp đỡ con, thì muốn nói với con như vậy thôi. Con cũng cảm ơn ý tốt của bố, nhưng mà con không thể nhận được đâu ạ. Bố cũng muốn nói với con những lời như vậy thôi. Còn bố cũng mong con suy nghĩ lại. Và cũng tình cờ là hôm nay thì bố đến đây để mà nói lời tạm biệt con, để bố về quê trong miền Nam. Thế nhưng mà bây giờ bố thấy hoàn cảnh của con như vậy rất là khó khăn, thì thôi để bố về bố bàn bạc lại với bà ấy để mà làm thế nào để giúp đỡ con. Thôi bố không cần phải nói chuyện với bà ấy đâu ạ. Bố với bà ấy cứ về quê rồi mua đất và ổn định cuộc sống đi. Còn việc của con thì con cũng sẽ tự sắp xếp và tự lo liệu ạ. Thôi bố cũng chỉ biết nói với con như vậy thôi. Còn bây giờ bố cũng phải về đấy, con cứ làm việc của con đi nhé. Bố cứ từ từ ở đây nghỉ ngơi đã. Nếu bố vừa đi đường xa tới đây bố lại về luôn, sức khỏe của bố lại không tốt. Thôi được, bố đi được, con cứ làm việc của con đi. Vậy thì con cũng chúc bố về quê mạnh khỏe và an toàn.
Con chào bố ạ. Được. Mà không biết chuyện gì đã xảy ra với mẹ chồng của con Duyên nhỉ, mà bà lại đối xử với vợ chồng nhà nó như vậy. Mà mọi người cũng đã đến đây, đang chuẩn bị cắt cây trên cái đồi rồi, mà không biết tại làm sao vợ chồng nhà Duyên thì cũng là rất là vất vả mới dựng lên ngôi nhà này, mà tại sao bà mẹ chồng Duyên lại bán đi mà cũng không nói gì với vợ chồng nhà Duyên là thế nào nhỉ? Bây giờ trước cái hoàn cảnh của Duyên như thế này cũng rất là khó khăn mà lại vất vả. Thôi mình cũng không về quê nữa, bây giờ mình về mình sẽ bàn bạc với bà ấy, để mà xem bà ý của bà như thế nào. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đi tìm chỗ ở mới. Thì cái trang trại này nó cũng đang phát triển và đẹp dần lên. Vậy mà mẹ chồng mình lại bán hết đi. Mình cũng không thể trách bà ấy được, bởi vì dù sao thì đây cũng là đất và trang trại của bà ấy, nên việc mà bà ấy bán đi thì mình cũng không có quyền gì. Có lẽ bây giờ anh Sung cũng đã tới đơn vị rồi, nhưng sao mình không thấy anh ấy gọi điện cho mình? Nếu anh ấy gọi điện cho mình cũng sẽ tiện hỏi anh ấy về chuyện mẹ bán đất luôn. Hay là đơn vị không cho anh ấy dùng điện thoại nên anh ấy không gọi điện lại cho mình được. Nghe nói hình như ngôi nhà này họ đang muốn bán thì phải. Không biết có ai ở trong đó không nhỉ? Đất này cũng khá là rộng đấy. Ở đây lại có một cái ao nhỏ nữa, cũng đẹp thật đấy. Trên kia lại có khu vườn để trồng rau nữa. Mình thấy ngôi nhà này cũng được đấy, lại còn ở gần khu dân cư nữa, như vậy thì cũng sẽ khá là an toàn. Nhưng không biết họ giao bán với giá bao nhiêu tiền nhỉ?
liệu mình có đủ tiền để mua ngôi nhà này không. Mà bên kia lại là nhà của chị gái anh Pao nữa. Nếu mình mà có chuyển tới đây ở, không biết có xảy ra phiền phức gì không nhỉ? Hình như chủ nhà họ tới rồi. Em chào anh ạ. Cô là ai vậy? Thế cô đến nhà tôi thì có việc gì? Dạ, em tên là Duyên. Em ở đồi phía bên kia. Em cũng nghe mọi người nói rằng anh cũng định bán ngôi nhà này phải không ạ? Đúng rồi đấy. Vậy tôi mời cô ra bàn ngồi để nói chuyện. Vâng ạ. Mảnh đất này thì tôi cũng có ý định bán đấy. Cô xem mua được bao nhiêu tiền để tôi bán cho. Em cũng không biết trả giá như thế nào cả. Anh là người chủ đất thì anh cứ ra giá đi để em xem em có mua được không ạ? Cô ạ, mảnh đất này thì tôi cũng đã làm nhà cửa rồi cây, tất cả các vườn rồi ao thì tôi cũng đã quy hoạch và trồng cây. Bây giờ cô mua thì về cũng chỉ sẵn chăm sóc cây cối thôi đấy, nhưng mà là cái giá nó phải khác hơn bình thường một chút. Vâng, em cũng biết là như thế. Nên anh định bán với giá bao nhiêu anh cứ nói đi để em còn biết đường sắp xếp ạ. Mảnh đất này bây giờ tôi bán giá là 80 triệu. Cô xem có mua được thì tôi để lại cho. Tận 80 triệu à anh? Anh xem có bớt cho em chút nào không ạ? Thật ra thì vợ chồng em cũng có một trang trại rất rộng, rộng hơn cả mảnh đất này của anh. Nhưng mà do mẹ chồng em làm ăn thua lỗ nên cũng đã bán hết mảnh đất đó đi rồi. Nên bây giờ vợ chồng em cũng không có chỗ nào để ở. Em mới phải đi tìm chỗ để ở tạm thôi anh ạ. Anh xem anh có bớt được cho em chút nào không ạ? Mảnh đất này tôi bán với cái giá 80 triệu là tôi đã giảm gọi là hết cỡ rồi đấy, không bớt được nữa đâu. Nhưng hiện tại bây giờ em cũng không có đủ được 80 triệu đâu. Anh có thể tạo điều kiện cho em trả trước một nửa được không ạ? Tôi thấy hoàn cảnh của cô cũng khó khăn. Vậy thôi thì cô cứ trả cho tôi một nửa trước, xong thì cô dọn đến ở. Vâng, thì em cảm ơn anh ạ. Vậy em cảm ơn anh. Em chào anh em về. Còn ngày mai thì em cũng sẽ mang tiền đến để gửi cho anh trước ạ. Vậy thì chúng ta cứ thống nhất thế nhé cô nhé. Vâng, em chào anh em về ạ. Vậy chào cô. Thật ra mình cũng đã hỏi mua được mảnh đất này rồi. Thì là anh xung về mình sẽ nói cho anh biết.